là bị 10 cái. Bây giờ mới xong á. Cái này chưa hả? Rồi máu vừa ăn xong rồi. Ăn xong chưa? Xong rồi. Xong rồi cho nó đi. Cái này mua thuốc luôn rồi. 5.000, 25.000. Em máu gọi em đó. Em một cái dao nha chị, lấy em chích cá ăn lòng cái bụng. Cái này mắm nêm mắm ngọt là bị 10 cái, còn cái bình mà 5 cái là có còn mắm nêm. Cái này không làm cái cuông nữa. Rồi ơi, bán hết gì làm cái cuông đổ kịp đâu. Có một chồng đó, tụ mấy ông đó không ở nhà tụ với em. Ở cho nó chèn cho nó ngon. Cái nghe nào ấy cô? 7.000 cái đồng vé. Đây nó không bao nhiêu. 6 này thêm cái trứng hả chị? Thêm trứng á. Thêm cái trứng là 1.000 cái. 20 cái 160. Đây cái bánh xèo đỏ bao nhiêu? Anh cái bì mà 10 cái anh cho em bì món nêm. Rồi ok. 10 cái thì khỏi không được, còn đó đưa tiền đây gì ông ăn.
nữa, bay cho mấy cô lại cô. Có ai là mình coi đâu. Đi ơi. Cô đưa giùm đi. Bên đó nó hơi chào à. Cá chạy vô. Đi gì hả? Không không đỡ đỡ. Chạy thẳng về bên đó đó, chỗ xe đẹp đó, ký được. Đây. Giờ bên đó không được. Ok, 2 cái ký đây. 2 cái ăn không trứng không được. Thêm 4 cái. Đâu lớp 4 rồi. Đâu hả? Được chưa? 115. Mình đặt cái chiếc xúc nữa thì vô mình. Vô có tao quay về bên đó rồi. 2 cái thôi. 2 cái. 2 cái này. Ở đây rửa chén bát. Trời ơi, bữa nay tiền lẻ nó chạy đâu mất hết à. Bỏ có người chụp được ha. Có người chụp được. Có hai. Ý là mình cầm tại cái 100 người trên 70 á, mạnh á, mày cầm nó đúng.